chào mừng các bạn trở lại với kênh YouTube của tôi. Nhớ mùa hè, trong tiết hè nắng cháy, những kỷ niệm đọng mãi trong tâm hồn. Bao lần cùng bạn bè chạy đua trên cánh đồng, những bước chân vui đùa, nụ cười rạng ngời. Mùa hè ấy, ta đắm chìm trong biển xanh, cát vàng nắng hòa quyện với da thịt. Những chiều hoàng hôn dịu dàng, ta ngồi bên nhau, trò chuyện về tương lai. Nhớ mùa hè, nhớ những bài hát vang lên, tiếng sóng biển, tiếng cười đùa của tuổi trẻ. Những ước mơ to lớn, những kế hoạch đầy hy vọng, trong mắt ta, tương lai rộng mở như bầu trời. Nhớ mùa hè, nhớ những ngày không kẹt quất, chúng ta tự do bay cao như những con chim. Hãy để kỷ niệm ấy luôn sống mãi như một bức tranh tươi đẹp về tuổi trẻ. Và khi bóng chiều dài trải qua, những kỷ niệm ấy sẽ tỏa sáng mãi trong trái tim. Như những vì sao lấp lánh trên bầu trời đêm, chúng ta sẽ luôn nhớ về nhau, về mùa hè ấy. Hãy để những giấc mơ bay cao như những cánh diều trắng trên bãi biển. Và trong tiếng sóng biển, trong hương hoa cỏ, chúng ta sẽ mãi mãi là những người bạn thân. Khát vọng tuổi trẻ không bao giờ phai mờ, nó là ngọn lửa cháy mãi trong trái tim. Dù thời gian có trôi qua, những kỷ niệm ấy sẽ luôn là một phần của chúng ta, mãi mãi. Đừng quên nhấn nút đăng ký và nút like để không bỏ lỡ những video thú vị khác.